Xin chào, đây là Code on Sunday. Trong một video trước về cách làm animation thêm vào giỏ hàng, mình đã trình bày một phương pháp sử dụng Global Key để có thể lấy được kích thước của một widget bất kỳ trên cây widget từ bất kỳ vị trí nào. Đó là một trong những tác dụng rất hay của key trong Flutter. Ngoài ra, còn một số trường hợp khác chúng ta cũng có thể sử dụng key. Vậy thì trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem key hoạt động như thế nào và ứng dụng của từng loại key như thế nào. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu khái niệm key là gì. Key nó cũng chỉ là một cái class bình thường ở trong Flutter và có rất là nhiều loại key. Ví dụ như ở đây các bạn thấy là có 3 loại key. Chúng ta sẽ tìm hiểu 3 loại key này sau. Đầu tiên chúng ta hãy tìm hiểu xem vai trò của key là gì ở trong cái cơ chế render ra UI của Flutter. Nếu mà các bạn đã xem video trước thì chắc các bạn vẫn còn nhớ là chủ yếu toàn bộ cái cơ chế đấy sẽ xảy ra ở trong element. Vì vậy chúng ta hãy quay lại element. Ở trong element, các bạn còn nhớ hàm update child. Vậy ở video trước chúng ta đã học là ở trong hàm update child này nó sẽ gọi đến hàm update của element con. Và trong hàm update này nó sẽ làm gì? Trong hàm update này nó sẽ lưu lại widget mới. Nó sẽ gọi lại hàm build nếu đó là stateful hoặc stateless widget để tạo ra widget con mới. Và nó sẽ gọi tiếp hàm update child để duyệt qua widget con. Vậy chủ yếu công việc của nó là build lại widget và cập nhật tiếp những cái widget con. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ khám phá thêm một chức năng nữa của hàm update child. Vậy trong thực tế, hàm update child trong Flutter có một đoạn code nữa và chúng ta sẽ xem ngay bây giờ đây. Một đoạn code đầy đủ hơn của hàm update child trông nó sẽ như thế này. Đầu tiên thì chúng ta vẫn có một đoạn code, đoạn này là đoạn chúng ta đã biết rồi. Khi mà hai widget bằng nhau thì nó sẽ return luôn. Tiếp theo là đoạn code chúng ta vừa mới thấy. Nó nằm ở đây. Vậy trước khi chạy vào đoạn code này, nó kiểm tra một điều kiện bằng hàm can update. Đây là một hàm static của class widget. Vậy hàm này nó sẽ làm gì? Hàm này nó sẽ nhận vào hai widget. Một cái là widget cũ của element con và một cái là widget mới. Nó sẽ kiểm tra điều kiện. Đó là hai widget này có cùng kiểu hay không và có cùng key hay không, hoặc là cả hai key có đều null hay không. Nếu cả hai điều kiện này cùng được thỏa mãn thì chúng ta có thể sử dụng widget mới để update cho widget cũ của element con. Và như vậy chúng ta có thể gọi được hàm update trên element con với tham số truyền vào là widget mới. Vậy nếu điều kiện này không được thỏa mãn thì sao? Khi đó nó sẽ chạy cái đoạn code mới này. Ở trong đoạn code này nó sẽ gọi đến hàm inflate widget của element con. Hàm inflate widget này chúng ta đã tìm hiểu ở trong video trước. Tuy nhiên hãy cứ nhắc lại một chút xem là cái hàm này nó sẽ làm gì. Thì các bạn hãy nhớ lại là ở trong hàm inflate widget nó sẽ tạo ra element mới và nó sẽ đi xuống tiếp bên dưới để nó duyệt cây element con. Vậy mấu chốt là ở lúc nó tạo ra element mới này. Chúng ta hãy trở lại đoạn code vừa nãy. Chúng ta có thể nhận xét thấy là nếu nó gọi hàm update thì element vẫn như vậy. Nó chỉ cập nhật lại cái widget mà element đang giữ thôi. Còn nếu nó gọi hàm inflate widget thì element cũ sẽ bị thay thế bởi element mới. Vậy bây giờ chúng ta hãy giải quyết câu hỏi này trước. Cái việc mà một element bị thay thế bởi một element mới sẽ gây ra tác động gì? Ở đây chúng ta có 3 trường hợp. Nếu element đó là một render object element, chúng ta hãy quay trở lại render object element ở trên này. Thì chúng ta thấy là render object element này nó cũng không có cái phương thức gì đặc biệt hơn. Và chúng ta quay trở lại element thì chúng ta thấy là trong element nó cũng chỉ có gì? Nó cũng chỉ có lưu widget và render object. Vậy thì khi nó bị khởi tạo lại thì cùng lắm là nó sẽ gọi lại hàm mount và cùng lắm là nó sẽ tạo lại create render object. Ngoài ra nó cũng không gây ra tác động gì nhiều lắm. Và thậm chí là cái render object mới tạo ra này nó cũng tương đồng với cái render object cũ thôi. Tóm lại là về bản chất của element đó không có gì thay đổi. Vậy trường hợp thứ hai, nếu đấy là stateless element thì có vấn đề gì không? Câu trả lời cũng là không. Bởi vì stateless element nó cũng không lưu thêm bất cứ cái gì đặc biệt hết. Thậm chí nó còn đơn giản hơn là render object element. Bởi vì nó không có render object. Nó chỉ lưu widget. Ngoài ra không có gì đặc biệt. Như vậy cái việc khởi tạo lại cái element đó để thay thế cho element cũ cũng không gây ra tác động gì đáng kể. Còn trường hợp thứ ba, nếu element đó là một stateful element thì sẽ xảy ra chuyện gì? Chúng ta có thể nhìn vào đoạn code này. Đây là một đoạn code đã đơn giản hóa của stateful element. Các bạn có thể thấy ở trong này stateful element sẽ lưu thêm một biến nữa, đó là
state. State này sẽ được tạo ra bởi hàm create state của widget đó. Các bạn hãy nhìn vào đây, ví dụ như ở đây chúng ta có một stateful widget. Thì bao giờ ở trong một cái stateful widget cũng sẽ có hàm gì? Hàm create state. Hàm này sẽ tạo ra một instance mới của class state tương ứng với stateful widget. Chúng ta rất hay nhìn thấy hàm create state, và bây giờ chúng ta mới biết là hàm này sẽ được gọi ở đây khi mà cái stateful element này được tạo ra. Vậy là cái stateful element này nó sẽ lưu state. Nó lưu state thì dẫn đến là gì? Dẫn đến là khi mà chúng ta khởi tạo một stateful element mới thì đồng nghĩa với việc là cái state cũ sẽ bị bỏ đi và nó sẽ gọi hàm create state để tạo ra một state mới. Hay nói cách khác là ở trong state chúng ta có hàm init state đúng không? Thì hàm init state này nó sẽ được gọi lại, và toàn bộ những cái giá trị nào đang lưu ở trong state này nó sẽ mất đi. Như vậy giống như là cái state của chúng ta bị reset hoàn toàn. Ok, vậy đó là tác động của hàm inflate widget đối với stateful element. Vậy thì khi nào nó sẽ nhảy vào cái đoạn code này? Chúng ta đã biết là khi mà cái điều kiện này nó trả về false đúng không? Vậy khi nào thì điều kiện này trả về false? Trước hết, nếu mà chúng ta không sử dụng key cho widget, tức là key bằng null, thì điều kiện này gần như là nó sẽ luôn đúng. Bởi vì là hai cái widget của chúng ta vẫn có cùng một kiểu. Khi mà chúng ta rebuild lại cây widget thì cái widget của chúng ta nó vẫn ở vị trí đấy ở trong code. Nó vẫn là cùng một kiểu widget đấy thôi. Cho nên điều kiện check đầu tiên này nó sẽ là đúng. Và nó sẽ chỉ nhảy vào hàm update thôi. Như vậy là điều kiện này nó chỉ có thể sai khi mà chúng ta sử dụng một loại key nào đó. Và ở đây chúng ta sẽ học loại key đầu tiên, đó là unique key. Vậy cái loại key này nó có đặc điểm gì? Ở trong cái loại key này thì chúng ta không thể tạo ra một cái constant constructor. Ở trong cái phần implementation của loại key này, họ đã giấu cái constant constructor của cái base class này đi rồi. Vì vậy là mỗi một lần khởi tạo một instance mới của unique key, chúng ta sẽ thu được một instance hoàn toàn mới, hoàn toàn khác biệt với tất cả những instance đã tạo ra trước đó. Điều đó dẫn đến là nếu mà chúng ta so sánh hai cái unique key với nhau thì nó sẽ không bao giờ bằng nhau, và dẫn đến là điều kiện này sẽ trả về false và nó sẽ gọi đến cái hàm inflate widget này và nó sẽ tạo ra state mới cho stateful element. Bây giờ chúng ta hãy kiểm tra điều này ở trong một đoạn code thật. Ở trong đoạn code này, chúng ta gọi hàm set state khi mà nhấn vào một cái nút ở trên màn hình. Và ở đây chúng ta có một cái stateful widget. Bây giờ chúng ta hãy gán một cái unique key cho nó. Ở trong stateful widget này, chúng ta sẽ có một đoạn log ở hàm init state để chúng ta chứng minh là hàm init state này sẽ bị gọi lại khi mà cái stateful widget này được rebuild. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chạy cái chương trình này lên. Lúc mới chạy chương trình, nó sẽ khởi tạo cái element và chắc chắn nó sẽ gọi đến hàm init state. Vậy chúng ta nhìn thấy cái đoạn log này ở đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ clear log đi và chúng ta nhấn nút này. Và các bạn có thể thấy là khi mà set state thì cái hàm init state này sẽ được gọi lại. Tức là cái state này đã được khởi tạo lại. Như vậy là nó đã chứng minh cho điều chúng ta vừa mới nói ở bên kia. Vậy tác dụng của unique key này là gì? Thì tác dụng của unique key thực ra nó cũng không có nhiều. Có một trường hợp mà mình đã từng gặp nó như thế này. Ở trong trường hợp của mình có một cái stateful widget và trong stateful widget mình có một animation. Trạng thái của animation là được lưu ở trong cái class state của stateful widget đó. Và mình muốn là mỗi một khi cái cây widget cha nó được rebuild như trong trường hợp này, như trong trường hợp chúng ta gọi hàm set state này, thì cái animation của stateful widget đó nó phải được reset lại ban đầu và nó sẽ chạy lại từ đầu. Vậy cách nhanh nhất là mình sử dụng unique key vào đây. Tuy nhiên phải lưu ý đó là trong trường hợp mình không cần quan tâm đến cái yếu tố nào đã kích hoạt cái việc rebuild của widget nhé. Bởi vì là cái việc rebuild của một cái cây widget này nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Không cứ là phải gọi cái hàm set state này. Vì vậy chỉ trong trường hợp mà chúng ta không quan tâm đến cái nguyên nhân gây ra việc rebuild đấy là gì, và chúng ta luôn luôn muốn cái animation đấy nó chạy lại từ đầu mỗi khi được rebuild, thì chúng ta mới sử dụng unique key. Tóm lại là cũng không có nhiều trường hợp cần đến, bởi vì sẽ có một cách tương đương với sử dụng unique key mà chúng ta sẽ học ngay sau đây. Đó là sử dụng value key hoặc là key. Vậy value key là gì? Value key cho phép chúng ta truyền một cái string làm cái value cho cái key đó. Thực tế trong Flutter chúng ta cũng có thể truyền một cái string
cho chính cái class key này. Chỉ là ở đây mình không viết ra thôi để cho cái ví dụ trông nó đơn giản hơn. Và hai cái key hoặc là value key mà có cùng cái string thì nó sẽ được coi là bằng nhau. Vậy nếu hai value key có thể bằng nhau nếu chúng cùng giữ một cái giá trị value này thì chúng ta hãy quay lại đoạn code này và chúng ta có thể thấy là cái đoạn kiểm tra này nó có thể return giá true. Và như vậy là nó sẽ không cần phải gọi vào cái hàm inflate widget và tạo ra một cái state mới. Bây giờ chúng ta hãy xem cách nó hoạt động ở trong một đoạn code thật như thế nào. Ở đây chúng ta hãy thay thế unique key bằng value key. Ở trong ví dụ này, chúng ta có thể thấy là cái stateful widget này sẽ luôn luôn có value key với giá trị là 1. Bất kể có rebuild bao nhiêu lần đi chăng nữa thì value key này không đổi. Nó vẫn là một cái value key chứa giá trị là 1. Chúng ta hãy restart cái app này. Đầu tiên thì tất nhiên là nó vẫn sẽ gọi vào hàm init state. Bây giờ khi chúng ta nhấn nút này, các bạn có thể thấy là nó không gọi đến hàm init state nữa rồi. Bất kể chúng ta có ấn bao nhiêu lần đi chăng nữa, nó cũng không bao giờ gọi đến hàm init state. Như vậy là cái state của chúng ta đã được bảo toàn, nó không bị reset. Vậy nếu bây giờ mà chúng ta muốn reset cái state này giống như khi chúng ta sử dụng unique key thì sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta chỉ việc là thay đổi cái giá trị của value key. Đó là lý do mình đã nói là trong nhiều trường hợp chúng ta có thể sử dụng value key thay cho unique key. Chúng ta sẽ sử dụng value key khi mà chúng ta muốn có nhiều quyền điều khiển hơn vào việc quyết định xem khi nào sẽ reset lại cái state. Nếu chúng ta sử dụng unique key, chúng ta hoàn toàn không có quyền điều khiển. Cứ mỗi khi rebuild thì nó sẽ reset lại state. Ok, vậy đó là một tác dụng của value key. Tuy nhiên, value key còn một tác dụng nữa. Và tác dụng này thì quan trọng hơn. Cái tác dụng này nó liên quan đến row hoặc là column hoặc là stack. Cả mấy loại widget đó đều sử dụng một loại element khác. Và chúng ta hãy quay trở lại đây. Ở đây chúng ta có một loại element nữa, đó là multi-child render object element. Tên khá là dài. Cái tên này nó gợi ý là đây là một render object element. Nhưng mà điểm đặc biệt của render object element đấy là không phải nó chỉ có một con duy nhất, mà nó sẽ có một danh sách những thằng element con. Điều đó đúng thôi, bởi vì là khi chúng ta sử dụng row hay column hoặc stack, chúng ta muốn gói một list những cái element, những cái widget con ở bên trong, đúng không? Vậy cái loại element này có gì đặc biệt? Nó liên quan gì đến key? Ở đây chúng ta có thể thấy là ở trong hàm update của loại element này, nó sẽ gọi đến hàm update children. Hàm update children này sẽ nhận vào gì? Một danh sách những element con cũ và một danh sách những cái widget con mới. Để mình mở rộng cái này ra cho mọi người có thể nhìn rõ. Ví dụ ở đây, ví dụ giả sử chúng ta có một column, ở trong column đấy có chứa hai cái widget là widget 1 và widget 2. Ví dụ như thế này, ví dụ chúng ta gói cái stateful widget của chúng ta ở trong một cái column và chúng ta copy nó xuống đây. Như vậy là chúng ta có một cái column gồm hai widget có cùng kiểu, đều là nested stateful widget. Thì chúng ta hãy gọi đó là widget 1 và widget 2. Như vậy tương ứng với widget 1 và widget 2, chúng ta cũng sẽ có element 1 và element 2. Như vậy là cái danh sách old children này nó sẽ là danh sách element 1 và element 2. Tiếp theo, bây giờ giả sử khi chúng ta làm một động tác là gì? Khi mà chúng ta nhấn vào cái nút thì chúng ta sẽ đổi vị trí của hai cái widget này. Như vậy giả sử như chúng ta không khai báo cái danh sách widget ở đây mà chúng ta khai báo cái danh sách widget ở trên này. Và khi chúng ta nhấn nút thì chúng ta sẽ đổi vị trí của chúng. Cái code để đổi vị trí nó có thể đơn giản như thế này. Và đây chúng ta sẽ sử dụng danh sách widgets mà chúng ta vừa tạo ra. Rồi bây giờ khi mà chúng ta hoán đổi vị trí hai cái widget cho nhau thì chúng ta sẽ thu được một danh sách widget mới, đúng không? Và danh sách widget mới đấy nó sẽ là widget 1 và widget 2. Vị trí nó đã bị hoán đổi cho nhau rồi. Vậy cái hàm update children này nó sẽ làm gì? Nó sẽ cố gắng tạo ra một danh sách children mới. Nó sẽ cập nhật lại cái danh sách element con và đồng thời là những cái widget gắn với những cái element con đó. Vậy bây giờ chúng ta hãy xem cái hàm này nó chạy như thế nào trong trường hợp những cái widget của chúng ta không có key. Vậy thì chúng ta hãy nhìn vào đoạn code này. Đây là đoạn code tương tự với phần implementation thật ở trong hàm update children của Flutter SDK. Về cơ bản thì nó sẽ duyệt qua hai cái danh sách new widget và danh sách old children. Và với mỗi một cái new widget, nó sẽ update cái new widget đấy vào cho cái element con ở vị trí tương ứng. Và cuối cùng chúng ta sẽ thu được một danh sách element mới. Vậy cụ thể trong trường hợp này nó sẽ chạy như thế nào? Ví dụ đầu tiên, nó sẽ duyệt qua cái widget đầu tiên của danh sách new widget, đó là widget 2. Tiếp theo nó cũng sẽ lấy ra cái element đầu tiên ở trong danh sách old children, đó là element 1.
Như vậy khi gọi hàm update try, nó sẽ gắn widget 2 vào element 1. Và chúng ta có thể thấy ở đây là new try, nó vẫn là element 1. Tuy nhiên thì cái giá trị widget của nó đã thay đổi thành widget 2. Ban đầu nó là widget 1, bây giờ nó đã thay đổi thành widget 2. Và chúng ta có danh sách new children hiện tại bao gồm element 1 ở vị trí đầu tiên. Tiếp theo nó sẽ duyệt đến phần tử thứ hai của danh sách new widget, đó là widget 1. Như vậy chúng ta có new widget bằng widget 1. Và đồng thời nó cũng sẽ lấy ra phần tử thứ hai của danh sách old children, đó là element 2. Và tiếp theo nó gọi hàm update child và chúng ta thu được element con mới là element 2, vẫn là element 2. Tuy nhiên thì giá trị widget đã thay đổi, đã được đổi thành là widget 1. Ban đầu thì element 2 tương ứng với widget 2. Ok, và danh sách children mới của chúng ta bây giờ sẽ là element 1 và element 2. Còn ban đầu danh sách của chúng ta cũng vẫn là element 1 và element 2. Như vậy chúng ta thấy là cái thứ tự element không thay đổi. Như vậy chúng ta nhận xét một điều, đó là thứ tự của element không hề thay đổi. Vẫn là element 1 và element 2. Chỉ có cái widget ở bên trong mỗi element đấy được thay đổi, chuyển thành là widget 2 và widget 1. Vậy điều này dẫn đến một cái vấn đề gì? Nếu mà widget của chúng ta là một cái stateless widget thì không có vấn đề gì cả. Nhưng nếu widget của chúng ta là một stateful widget thì sao? Chúng ta hãy nhớ lại ở trên này. Một cái stateful widget nó sẽ có stateful element. Và trong stateful element nó sẽ lưu state. Bây giờ các bạn hãy để ý thấy này. Ở đây chúng ta chỉ thay đổi cái widget gắn với element đó. Chứ chúng ta không thay đổi cái gì? Chúng ta không thay đổi cái state gắn với element đó. Như vậy dẫn đến là gì? Dẫn đến là sau khi chạy đoạn code này xong thì element 1 nó vẫn đang giữ state 1, tức là state của widget 1 ban đầu. Và element 2 nó vẫn đang giữ state 2. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là khi render lên màn hình, cái widget 2 này nó sẽ lấy thông tin từ trong state để nó render. Và state nó lại là vẫn là state 1. Như vậy là widget 2 sẽ sử dụng thông tin của state 1 để render lên màn hình. Còn widget 1 vẫn sử dụng thông tin của state 2 để render lên màn hình. Nó sẽ dẫn đến cái vấn đề gì? Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào code ví dụ này. Mình đã cập nhật cái code ví dụ này một chút. Bây giờ chúng ta sẽ tạo sẵn ra một danh sách gồm 2 widget. Mỗi widget sẽ truyền vào một cái text khác nhau. Tiếp theo, ở đây chúng ta sẽ sử dụng đến 2 cái widget đấy ở trong column. Và khi nhấn cái nút ở bên dưới này thì chúng ta sẽ đồng thời là chúng ta sẽ tráo đổi vị trí của 2 cái widget đó. Các bạn có thể nhìn thấy là khi nhấn nút này thì vị trí của 2 cái widget này nó thay đổi. Bây giờ ở trong cái stateful widget này, chúng ta sẽ định nghĩa thêm một cái biến ở trong state của nó. Biến này sẽ lưu trạng thái check hay là uncheck của cái box này. Và ở đây là chúng ta có đã thêm một cái checkbox. Khi mà chúng ta nhấn vào checkbox thì chúng ta sẽ thay đổi cái state. Bây giờ chúng ta hãy nhìn cái hiện tượng xảy ra. Giả sử mình check vào lựa chọn là I want a bread. Bây giờ mình nhấn cái nút này để trao đổi vị trí. Thì chúng ta có thể thấy là bây giờ nó lại check vào cái ô gì? Ice cream, chứ không phải là ô bread nữa. Và chúng ta có thể nhận ra là cái ô được check ở đây luôn luôn là cái ô đầu tiên, luôn luôn của item đầu tiên. Bây giờ chúng ta hãy thử sử dụng kiến thức chúng ta vừa học để giải thích cái hiện tượng này. Và rõ ràng đây là một cái bug đúng không? Và khi đã giải thích được cái bug này thì chúng ta có thể sử dụng key để xử lý vấn đề này. Ở đây vấn đề là gì? Chúng ta hãy quay lại element này. Vậy nguyên nhân là gì? Chúng ta vừa được học xong, đó là khi mà chúng ta tráo đổi vị trí thì cái thứ tự của element nó không thay đổi. Thứ tự của element không thay đổi dẫn tới là gì? Dẫn tới là cái thứ tự của state nó vẫn không thay đổi. Tức là chúng ta vẫn có cái state 1 ở phía trên và state 2 ở phía dưới. Và bởi vì state 1 đang chứa giá trị check bằng true mà nó lại không bị thay đổi thứ tự, cho nên là cái widget mới này nó vẫn nhận vào cái giá trị check bằng true của state 1. Các bạn phải thấy là hàm build này nó build ra một cái widget với giá trị check này được lấy từ đâu? Được lấy từ state. Như vậy là mặc dù widget build ra là widget 2, đúng chưa? Widget 2 với text. Text là gì? Text được lấy từ cái widget thứ hai. Widget.text đúng không? Text được lấy từ widget thứ hai. Text được lấy từ đây. Nhưng cái giá trị check này nó vẫn lấy ở trong state và state nó là state 1. Như vậy là widget thì mới nhưng mà cái giá trị ở trong state vẫn là cũ.
cũ. Và bởi vậy nên chúng ta thấy text thì thay đổi, nhưng mà cái state của cái ô này thì không thay đổi. Đó. Và một chút nữa thôi chúng ta sẽ hiểu được lý do tại sao sử dụng key có thể giải quyết được vấn đề này. Tuy nhiên, trước khi đi đến phần đó thì chúng ta sẽ quay trở lại code này một chút và chúng ta thử tự đặt ra một câu hỏi. Tại sao lại phải duyệt từng phần tử như thế này? Tại sao khi lấy ra được new widget rồi, chúng ta không tìm đến cái element đang chứa cái widget đó? Ví dụ như khi chúng ta duyệt qua cái widget đầu tiên ở trong danh sách này là widget 2. Tại sao chúng ta không tìm xem là cái element nào ở trong danh sách All Children đang chứa widget 2 và chúng ta lấy element đó ra và chúng ta đưa vào đầu tiên, vị trí đầu tiên của cái danh sách New Children. Và bằng cách đó thì chúng ta sẽ thu được một cái danh sách element mới, đó là element 2, element 1 theo đúng cái thứ tự của widget. Vậy tại sao chúng ta không làm thế? Như vậy thì có phải sẽ giải quyết được vấn đề không? Nghe cách đó có vẻ là giải quyết được vấn đề đấy. Tuy nhiên, trong thực tế có thể áp dụng được cách đó hay không? Thì có một vấn đề như thế này. Chúng ta hãy nhìn vào cái code mẫu ở đây thì sẽ dễ hiểu hơn. Ở đây mình đã chuẩn bị một đoạn code mẫu. Bây giờ code lõi của cái giải pháp chúng ta vừa nói đó là nếu chúng ta có một danh sách những cái widget như thế này thì chúng ta phải tìm được đến vị trí của một cái widget xác định. Ví dụ như là chúng ta muốn tìm đến vị trí của cái size box với width bằng 2 thì chúng ta có tìm được không? Nếu chúng ta tìm được thì giải pháp kia mới khả thi. Thì ở đây mình đã đưa một cái đoạn code ví dụ để tìm đến cái phần tử đó. Nếu mà tìm được thì chỗ này nó sẽ in ra cái index của phần tử đó. Còn nếu mà không tìm được thì nó sẽ in ra là -1. Vậy chúng ta hãy xem nhé. Như vậy là nó in ra -1. Nhưng mà tại sao nhỉ? Tại sao lại in ra -1 nhỉ? Bởi vì ở video trước chúng ta đã học là hai cái widget bằng nhau khi mà gì? Bởi vì ở video trước chúng ta đã học được rằng là hai widget bằng nhau khi mà nó sử dụng constant constructor. Ví dụ như ở đây chúng ta thay đổi tất cả những cái widget này thành constant và ở đây chúng ta cũng sử dụng constant thì chúng ta sẽ tìm được. Tuy nhiên để ra được kết quả đúng thì chúng ta sẽ cần phải chạy app ở trong release mode. Đó, như các bạn có thể thấy khi chạy trong release mode thì nó đã tìm được đúng đến vị trí index của cái size box có width bằng 2. Vậy các bạn có thể đặt một câu hỏi là vậy tại sao không sử dụng constant constructor đi thì chúng ta sẽ tìm được đến cái element đang chứa cái widget đó. Thì các bạn có thể thấy như thế này, cái code của hàm update children này nó được viết cho trường hợp tổng quát chứ không phải là nó viết cho riêng một cái ứng dụng của chúng ta. Và trong cái trường hợp tổng quát thì nó không thể ngầm hiểu là tất cả những widget đều là constant constructor được. Như vậy là giải pháp đó sẽ không hiệu quả. Về cơ bản là không thể tìm được một cái element đang chứa một cái widget nào đó theo cách thông thường được. Và đây chính là lúc mà sử dụng key sẽ giải quyết được vấn đề. Vậy nếu chúng ta gắn key vào widget thì sao? Khi chúng ta gắn key vào widget thì chúng ta đã có một cái dấu hiệu nhận biết để phân biệt các widget với nhau. Và chúng ta có thể dễ dàng tìm đến cái element đang chứa cái widget đó. Bởi vì chúng ta không dựa vào mỗi cái sự bằng nhau của widget để tìm widget, mà chúng ta có thể dựa vào sự bằng nhau của key để chúng ta tìm widget. Vậy cụ thể như thế nào? Ở đây chúng ta sẽ lưu một cái map giữa key và element đang chứa cái widget mà có key đấy. Ví dụ ở element 1 chúng ta đang sử dụng key 1 và element 2 chúng ta sử dụng key 2. Vậy khi mà chúng ta duyệt cái danh sách những new widget, chúng ta có thể dễ dàng tìm đến cái element đang gắn với cái key đó. Ví dụ khi chúng ta duyệt qua cái widget đầu tiên là widget 2, chúng ta lấy được key của nó là key 2 và chúng ta sẽ sử dụng cái key 2 này để chúng ta lấy cái phần tử tương ứng ở trong map này ra và chúng ta sẽ lấy được element 2. Và đã lấy được element 2 thì chúng ta sẽ cập nhật cái widget cho element 2, chúng ta sẽ cập nhật cái widget 2 vào element 2. Và cuối cùng chúng ta sẽ thu được một danh sách children mới theo đúng thứ tự là element 2, element 1. Và nhờ đó thì thứ tự state của chúng ta cũng được bảo toàn. Bây chúng ta có thể xem ở trong ví dụ này. Ở đây chúng ta hãy định nghĩa thêm một cái key. Rồi bây giờ khi mà chúng ta đánh dấu tích vào item đầu tiên và chúng ta hoán đổi vị trí thì chúng ta có thể thấy là cái trạng thái của cái nút này nó cũng đi theo cái widget. Và như vậy vấn đề đã được giải quyết. Vậy tóm lại, value key sẽ giúp chúng ta bảo toàn cái state gắn với widget đó. Tuy nhiên, nói đi thì cũng phải nói lại. Vấn đề chỉ xảy ra nếu chúng ta lưu những cái state đấy ở bên trong class state. Ví dụ như chúng ta lưu trạng thái check ở bên trong class state này. Tuy nhiên, nếu bạn sử dụng một cái class khác,
Ví dụ như là chúng ta lưu state ở bên trong block hoặc là chúng ta lưu ở trong chain notifier và chúng ta truyền cả một cái object đấy cho stateless widget thì chúng ta sẽ không gặp vấn đề này. Bởi vì như đã nói lúc đầu là stateless widget thì sẽ không bị gặp vấn đề này. Tuy nhiên nếu mà bạn đang sử dụng stateful widget theo cách này thì kiến thức này là một cái các bạn cần phải nhớ để tránh được những cái lỗi xảy ra mà không biết làm thế nào để fix được. Ok, và bây giờ chúng ta đến loại key cuối cùng, đó là global key. Global key thì hơi phức tạp hơn một chút. Đầu tiên là nó sẽ có một cái hàm để truy cập được đến cái element. Vậy làm thế nào nó truy cập được đến element? Tức là ở trong Flutter nó sẽ có một cái gọi là global key registry. Đây là một cái map thôi. Cái map này nó sẽ map giữa một cái object global key với một cái element tương ứng. Ví dụ ở đây khi mà chúng ta gắn global key cho cái widget này, đầu tiên chúng ta sẽ tạo ra một global key, sau đó chúng ta gắn nó vào cái widget này và cái widget này được đưa vào trong cây widget thì cái global key này nó sẽ được đăng ký vào đây. Nó sẽ tạo ra một phần tử mới ở trong map này để map giữa cái global key chúng ta vừa tạo ra và cái element của widget này. Như vậy về sau thông qua global key chúng ta có thể lấy ra được cái element đang gắn với nó bằng cách chúng ta truy cập thông qua cái map này thôi. Và cái element này được trả qua đâu? Được trả qua cái getter là current context và trả về chúng ta cái build context. Các bạn lại thắc mắc là tại sao đang element lại chuyển thành build context? Thì có một cái các bạn cần phải biết, đó là element thực ra nó là một cái class con của build context, không có gì đặc biệt cả. Và một khi đã lấy được element thì chúng ta có thể lấy được tất cả những thứ khác, bao gồm là widget, state và render object. Ở trong global key cung cấp cho chúng ta hai cái hàm để lấy trực tiếp widget và state. Còn để lấy được render object thì chúng ta có thể lấy thông qua element bằng cách là gọi hàm current context, và chúng ta sẽ sử dụng hàm file render object để chúng ta lấy ra cái render object. Tóm lại là chúng ta có thể lấy được tất cả mọi thứ thông qua element và global key giúp chúng ta tìm đến cái element đó. Rồi vậy thì global key có tác dụng gì? Rõ ràng tác dụng của nó rất là mạnh mẽ, bởi vì đầu tiên là chúng ta có thể truy cập đến nó từ bất cứ đâu. Thông thường chúng ta sẽ khai báo một global key dưới dạng một cái biến global như thế này, ở đâu cũng có thể gọi được. Và một khi đã lấy được global key thì tức là chúng ta cũng có thể lấy được toàn bộ thông tin về một cái widget, hoặc là về một cái state, hoặc là về một cái render object từ bất cứ đâu. Bạn đang đứng ở một màn hình rất xa xôi, bạn cũng có thể lấy được thông tin về widget, state, render object ở một cái màn hình đâu trước đó. Đó là lý do tại sao global key được sử dụng ở trong navigator của Flutter. Ngoài ra khi lấy được render object thì chúng ta cũng sẽ lấy được những cái thông số như là chiều rộng, chiều cao của widget, và chúng ta có thể sử dụng nó để làm animation hoặc xử lý những cái tình huống UI khác. Các bạn có thể tham khảo cái video mình làm cái animation thêm vào giỏ hàng. Trong đó mình có sử dụng global key để làm cái việc mà mình vừa nói. Ok, vậy thì tổng kết lại, chúng ta biết 3 loại key. Unique key sẽ làm state bị khởi tạo lại. Value key sẽ giúp chúng ta giữ state đi theo widget. Và global key sẽ giúp chúng ta truy cập đến mọi thông tin về widget, state, render object từ bất cứ đâu. Hy vọng là trong tương lai chúng ta sẽ có nhiều cái ứng dụng hay ho hơn của những cái key này. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.